Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Anime Rewind. Tháng 6 đã gõ cửa và đây không chỉ là cái mùa mà thứ duy nhất nóng hơn mặt đường Hà Nội là bill tiền điện của bạn, mà đó còn là mùa nổ ra những cuộc chiến mãnh liệt nhất xoay quanh Pride Month. Thôi, biết thế đủ rồi. Ở đây chúng tôi không kỳ thị ai cả, nên để chào đón một mùa tháng tự hào giữa cái nắng nóng 60 độ của Hà Nội, thì ngay sau đây sẽ là một video về những nhân vật thuộc cộng đồng LGBTIQ+ nổi tiếng đã xuất hiện trong manga anime. Chuẩn bị tinh thần, thắt dây an toàn và mở lòng một tí nhé. Let's go! Mở đầu với huyền thoại tuổi thơ, Thủy thủ mặt trăng. Tôi nghĩ là hầu hết những ai biết đến bộ manga anime này thì đều biết đến cặp đôi Haruka Tenno và Michiru Kaio, hay còn gọi là Sailor Uranus và Sailor Neptune, là cặp đôi nữ nổi tiếng nhất của thế giới phép thuật, đồng thời là minh chứng sống cho tình yêu đồng giới trong anime từ tận những năm 1990. Haruka với phong cách tomboy và xe phân khối lớn thường đùa rằng bí mật đánh bại kẻ thù là làm người ta phát hoảng vì vẻ ngoài ngầu lòi. Trong khi Michiru nữ tính, tinh tế và chơi violon như thổi, lại tin rằng sức mạnh thực sự nằm ở trái tim. Với Naoko Takeuchi, chuyện họ yêu nhau bình thường như ăn cơm hàng ngày, chẳng cần phải che giấu. Bà từng chia sẻ rằng khi vẽ Haruka và Michiru, bà chỉ nghĩ đơn giản: nếu họ cảm thấy thuộc về nhau thì tại sao tôi phải tốn công viết kịch bản làm họ hoảng sợ? Kết quả là Sailor Moon trở thành một trong những bộ manga đầu tiên công khai một mối quan hệ lesbian đích thực mà không gắn tag hay chỉ phục vụ cho nhóm khán giả yêu thích Yuri, khiến dân tình chột dạ vì quá ngầu. Haruka và Michiru đã chứng minh rằng trong vũ trụ thủy thủ, tình yêu không bị giới hạn bởi giới tính mà chỉ bị giới hạn bởi tầm với của thanh kiếm. Khi họ lần đầu khoác lên người bộ đồ thủy thủ, thế giới đã nhận ra đôi khi phép thuật mạnh nhất không phải đến từ trái đất hay mặt trăng, mà là từ lý do đơn giản nhất, chính là chỉ cần đôi mình có nhau. Và nếu bạn nghĩ đó chỉ là chuyện lãng mạn, hãy thử ngắm nhìn Haruka lái xe máy bốc đầu cùng Michiru bên cạnh. Chắc chắn bạn sẽ tin rằng tình yêu đồng giới cũng có thể ngầu đến mức không ai dám đụng vào. Nhưng bạn tưởng đấy là những người đẹp bia đia duy nhất của thủy thủ mặt trăng rồi á? No. Để tôi chỉ cho các bạn một người mà sẽ có thể ít người biết hơn một xíu. Seiyako bước vào tâm điểm Sailor Moon S như một cơn gió linh hoạt, vừa có thể xuất hiện trong bộ vest nam tính, vừa lột xác thành thiếu nữ dịu dàng khi hóa thân thành Sailor Starfighter. Chính vì thế mà nhân vật này được cho là đại diện của cộng đồng gender fluid, những người linh hoạt giới. Khái niệm gender fluid của Seiya không chỉ nằm ở chỗ cậu ấy đổi sang cô hay anh một cách mượt mà. Seiya cứ thế mà sống thật, không giấu giếm. Naoko Takeuchi có lẽ đã quá hiểu cái kiểu của Seiya khi tạo ra nhân vật này. Vừa táo bạo, vừa khéo léo, nhưng muốn nói với cả thế giới rằng ai cũng có quyền biến hóa và yêu thương theo cách của riêng mình. Seiya không chỉ là chiến binh tinh tú trong vũ trụ anime, mà còn là sự linh hoạt với sức mạnh lớn lao nhất. Lại tiếp tục với một siêu phẩm cũng có rất nhiều hint về các nhân vật cầu vồng một cách rõ ràng mà tác giả không hề phủ nhận: Attack on Titan. Có thể nhiều bạn chưa biết, nhưng Hanjoi là một trong những trường hợp điển hình nhất cho việc phá vỡ mọi khuôn khổ nhị nguyên trong anime. Họ tự nhận mình là gender queer và luôn sử dụng đại từ they them, khiến cả đồng minh lẫn khán giả phải thắc mắc. Trong vai trò trinh sát, Hanji không chỉ gây ấn tượng bằng óc tò mò khoa học và niềm đam mê không giới hạn với các Titan, mà còn bởi cách họ thể hiện sức mạnh cá nhân, dịu dàng nhưng kiên cường, hài hước nhưng quyết đoán. Dưới lớp mắt kính dày và nụ cười luôn rạng rỡ, Hanji truyền tải thông điệp rằng giới tính chỉ là một khái niệm, còn khả năng, lòng quả cảm và trí tuệ mới thực sự định nghĩa bạn. Và bên cạnh bốn mắt Hanji thì chúng ta có thêm một cặp lé biên cực kỳ nổi tiếng, có thể nói là được hầu hết dân tình ship nhiệt tình, để rồi khóc vì họ cũng nhiệt tình không kém: Ymir và Historia. Ymir vốn là một kẻ lang thang đầy bí ẩn, ánh mắt sắc sảo như chứa đựng bao trải nghiệm. Trước khi gặp Historia, lúc đó vẫn dùng tên Krista và gánh vác trên vai trách nhiệm nặng nề của ngai vàng, Ymir sống bạt mạng bên ngoài bức tường, chẳng tin vào giai cấp hay lễ nghi cung đình nào. Cô thú nhận mình chỉ quan tâm đến ăn uống và sống sót. Nhưng ngay từ khoảnh khắc Krista liều mình cứu một người đồng đội, Ymir hiểu rằng trái tim mình đã lỡ dành trọn cho cô bé nhỏ xíu này. Historia trái lại lớn lên trong vỏ bọc công chúa yếu đuối, với mái tóc dài vàng óng ánh và nụ cười e ấp. Với vai trò bình phong của đường dây bí mật chống quân Mali, cô luôn đấu tranh giữa bổn phận giữ ngai và khao khát được sống thật với chính mình. Khi Ymir tiết lộ thân phận Titan biến hình và tự nguyện hy sinh cuộc đời để bảo vệ Historia, khoảnh khắc ấy biến giọt nước mắt của cô thành minh chứng mạnh mẽ nhất cho tình yêu đồng giới. Không hô hào, không ồn ào, chỉ cần hai tâm hồn hiểu nhau. Từ việc Ymir che chắn Historia trước bọn lính đến những lần cả hai chỉ giản dị
ngồi gục đầu vào nhau trong bóng tối hầm mỏ. Mối quan hệ của họ luôn được xây dựng trên niềm tin tuyệt đối. Cặp đôi này không chỉ làm nên một khoảnh khắc LGBTQA+ tinh tế trong Attack on Titan, mà còn dạy chúng ta rằng đôi khi tình yêu chân thành nhất lại nảy mầm từ những phút giây mỏng manh nhất. Sau khi Ymir quyết định rời đi cùng Rainer và Bertolt, cô viết một lá thư cho Historia bày tỏ cảm xúc và sự hối tiếc của mình. Với khởi đầu là gửi em Historia yêu dấu, và kết thúc bằng điều tôi hối tiếc nhất là không được cưới em. Yêu em, Ymir. Nếu bạn xem đến đây rồi mà vẫn phủ nhận được việc họ yêu nhau thì chúng ta có xem cùng một bộ phim không thế? Sinh tử chia ly chắc là gu của mấy ông tác giả viết cho các cặp đôi bia đia rồi. Trong trường hợp của Ash Lynx và Eiji Okumura là minh chứng cho một tình bạn ngọt như siro, nhưng cũng chua như chành vắt. Khi cả hai chàng trai tuổi đôi mươi bị cuốn vào vòng xoáy tội ác và bạo lực của thành phố New York. Ash vừa lạnh lùng vừa u uất, mang trong tim vết thương của quá khứ lẫn khát khao tự do. Chỉ thực sự hồn nhiên khi bên cạnh Eiji, chàng phóng viên trẻ người Nhật luôn nhìn đời bằng ánh mắt trong veo. Mỗi lần Eiji lo lắng, Ash có ổn không? Và Ash đáp lại bằng nụ cười mỉm hay một cái gật đầu đầy kiêu hãnh, là khoảnh khắc tim người xem nhảy múa, không chỉ vì ngôn từ tình yêu hay tương tư, mà bởi một sợi dây vô hình gọi là tin tưởng. Dù thế giới có quay cuồng bạo lực đến đâu, cặp đôi này không cần những nụ hôn màn bạc để chạm đến khán giả, chỉ cần những ánh mắt buồn bã trước hoàng hôn hoặc một bờ vai vững chãi để dựa dẫm. Tác giả Akimi Yoshida đã khéo léo dệt nên một mối quan hệ của họ có lúc trầm lắng, có lúc giật gân, nhưng luôn khiến trái tim người xem đập rộn ràng. Ash và Eiji không chỉ là cặp đôi ưu tú của Banana Fish, mà còn là minh chứng rằng trong bóng tối tăm tối nhất, chỉ cần một người dám tin vào bạn là đã có đủ lý do để sống tiếp. Vậy thì chắc chắn họ là bạn cùng phòng, bạn thân, đồng nghiệp hay gì ấy rồi đúng không? Nếu bạn nghĩ thế thật thì có vẻ như bạn vẫn đang tự lừa dối bản thân mình rồi. Ok, đây thì có lẽ sẽ là một nhân vật khiến nhiều anh em ngạc nhiên hoặc biết rồi nhưng cố tình quên đi vì không muốn đối diện với sự thật. Kiku Nojo, hay còn gọi thân mật là Oikiku, là một trong những nhân vật đặc biệt nhất trong One Piece, không chỉ bởi vẻ ngoài thanh tao như một tiểu thư đất Edo, mà còn vì nội tâm mạnh mẽ và kiêu hãnh như một chiến binh đích thực. Cô là thành viên trung thành của nhóm Akazaya Nine, những samurai phò trợ cho gia tộc Kozuki, và đồng thời là một trong những người hiếm hoi dám sống thật với bản dạng giới của mình trong một thế giới vốn đầy định kiến. Sinh ra là nam giới ở Wano, một quốc gia phong kiến cực kỳ bảo thủ, Kiku Nojo vẫn luôn nhận mình là phụ nữ một cách tự nhiên và không cần phải giải thích. Cô sử dụng đại từ watashi trong tiếng Nhật, thường được dùng bởi phụ nữ, và xưng Boku no Kimochi wa Onna, tôi là phụ nữ trong tâm hồn. Nhưng Kiku Nojo là một kiếm sĩ thiện chiến, từng đối đầu trực diện với những kẻ thù đáng gờm như Orochi hay Kaido mà không hề nao núng. Vẻ đẹp của Kiku Nojo nằm ở sự hòa quyện giữa sự nữ tính duyên dáng và tinh thần võ sĩ đạo bất khuất. Cô có thể tỉ mỉ rót trà, mềm mỏng khi trò chuyện, nhưng khi cần, sẵn sàng vung kiếm vì chính nghĩa. Đó là lý do vì sao cô không chỉ là biểu tượng LGBTQIA+ hiếm hoi trong One Piece, mà còn là một trong những hình mẫu tích cực và truyền cảm hứng nhất cho cả người xem lẫn chính những người đồng hành cùng cô trong hành trình giải phóng Wano. Najimi Osana là một trong những nhân vật thú vị và khó đoán giới tính đến từ series Komi Can't Communicate. Từ khi xuất hiện, Najimi đã khiến cả nhân vật trong truyện lẫn khán giả ngoài đời bối rối cực độ với một câu hỏi muôn thuở: rốt cuộc bạn này là trai hay gái vậy ta? Và câu trả lời chính thức là không. Trong manga gốc Komi-san wa Komyusho desu, tác giả Tomohito Oda đã xác nhận Najimi là một nhân vật không tuân theo bất kỳ giới tính nào cố định, tức là linh hoạt giới hoặc nằm ngoài nhị nguyên giới là nam và nữ. Dù chưa từng có tuyên bố kiểu Najimi là người non-binary nhá, theo kiểu trực tiếp, nhưng xuyên suốt manga, các nhân vật đều liên tục gặp khó khăn khi xác định giới tính của Najimi. Kể cả giáo viên cũng bó tay không biết phải ghi giới tính bạn ấy là gì trong hồ sơ. Tính cách của Najimi cũng fluid, y hệt như bản dạng giới của họ. Lúc thì ngọt ngào và bánh bèo, lúc thì lại bá đạo như trai làng, lúc thì lạnh lùng, khi lại năng nổ phá trò. Cũng chính vì vậy mà Najimi dễ dàng kết bạn với hầu hết mọi người, dù đôi khi làm họ mệt tim. Najimi trở thành đại diện hoàn hảo cho những người ngoài nhị phân giới, non-binary, gender fluid. Vừa hài hước, vừa duyên dáng, lại sống đúng với bản thân mà không cần lời xin phép nào. Đứng cạnh những khuôn mẫu giới tính cứng nhắc, Najimi hiện diện không cần nhãn mác cụ thể, không cần giải thích rườm rà, chỉ cần là chính mình, vậy thôi. Một trường hợp khá là hay ho nữa cũng cần được phổ cập. Chắc hẳn nhiều người đã biết đến Tengen Uzui và ba người vợ của anh, Suma, Makio và Hinatsuru rồi đúng không? Không chỉ là tổ đội trai tài gái sắc trong Demon Slayer,
mà còn là một ví dụ hiếm hoi và táo bạo về một mối quan hệ polyamorous, đa ái, được thể hiện tích cực trên màn ảnh anime. Trong nguyên tắc của Gotoge Koyoharu, bộ ba vợ chồng này không hề được xây dựng như một chiêu trò gây sốc, mà hoàn toàn nghiêm túc trong tình cảm, chăm sóc và lo lắng cho nhau, đặc biệt là giữa các cô vợ cũng có sự gắn bó rõ rệt. Nhiều người xem và fan quốc tế đã nhận định rằng cả Tengen và các vợ đều đang sống trong một mối quan hệ poly đầy yêu thương và tôn trọng lẫn nhau. Không chỉ xoay quanh tình dục hay quyền lực, điều cực kỳ hiếm trong đại đa số sản phẩm văn hóa đại chúng Nhật Bản. Về Suma, nhiều fan cho rằng cô mang đặc điểm bisexual, yêu cả nam lẫn nữ, dựa trên những tình huống có thể hiện sự quan tâm có phần hơi ám muội, không chỉ với Tengen mà còn với hai chị em còn lại. Dù tác giả không xác nhận trực tiếp xu hướng tình dục của cô, nhưng cách ba người vợ luôn sát cánh bên nhau, yêu thương nhau và cùng ghen khi Tengen đẹp trai quá mức đã khiến cộng đồng queer vui mừng khôn xiết. Đây rõ ràng là một mối quan hệ mở rộng khỏi những ranh giới truyền thống về tình yêu. Nếu nhìn thấy cái tên này và đầu bạn bật lên luôn hình ảnh của ai thì tôi chắc chắn là chúng ta có cùng suy nghĩ rồi đấy. Trong một thế giới nơi khải huyền là chuyện thường ngày, Shinji Ikari và Kaworu Nagisa chính là cặp đôi làm khán giả sốc tận não. Vừa thấy hợp ký, vừa thấy cứ thấy sai sai thế nào thế nhỉ? Shinji, cậu bé bị cha bỏ rơi cảm xúc và luôn bị đẩy vào ghế lái Eva với tâm trạng tôi không muốn nhưng vẫn phải làm. Dường như lần đầu được thở ra nhẹ nhõm khi gặp Kaworu. Còn Kaworu thực thể mang vẻ đẹp thiên thần đúng nghĩa. Xuất hiện như ánh sáng đầu tiên Shinji từng thấy sau hàng chục tập trầm cảm đặc sản của Evangelion. Câu gọi Shinji là đáng yêu, ôm tay cậu, lắng nghe và trở thành người duy nhất khiến Shinji đỏ mặt thật lòng. Dù mối quan hệ của họ chưa bao giờ được xác nhận thẳng thắn là romantic trong bản gốc, nhưng từ ánh mắt, cử chỉ đến cách Kaworu hy sinh vì Shinji, cộng đồng fan đã gật đầu cái rụp. Đây là gay canon, khỏi bàn. Hideaki Anno, cha đẻ của Evangelion từng nói rằng ông muốn tình cảm này có thể là tình bạn sâu sắc hoặc là một tình yêu chưa kịp nói thành lời. Nhưng bạn biết rồi đấy, nếu một cậu bé đang khủng hoảng tâm lý mà lại đỏ mặt khi được người khác nắm tay và khen dễ thương thì tình bạn này thực sự đang vượt quá giới hạn bạn bè rồi. Sau hàng thập kỷ, cặp Shinji Kaworu vẫn giữ vững vị trí trong lòng cộng đồng LGBTQ+ như một biểu tượng queer giữa vũ trụ mecha u ám. Một khoảnh khắc mong manh, dịu dàng và đầy tính cứu rỗi giữa đống đổ nát của nhân loại và tâm hồn. Và cũng giữ vị trí vững chắc trong làng meme nữa. Nếu bạn tự nhận là fan của JoJo, fan của Araki nhưng cũng homophobic thì không biết nữa, bạn hãy đi đọc lại JoJo đi. Trong thế giới đầy màu sắc và lập dị của JoJo's Bizarre Adventure, một số nhân vật LGBTQIA+ không chỉ mang đến làn gió mới về mặt tục tính và cá tính, mà còn góp phần khẳng định thông điệp về sự đa dạng và chấp nhận. Không chỉ là những nhân vật phụ xuất hiện chớp nhoáng, mà cả những nhân vật chính hoặc phản diện chính cũng góp phần củng cố sự đa dạng giới này đấy nhá. Đầu tiên phải kể đến Dio Brando, kẻ phản diện vĩ đại bậc nhất của phần Phantom Blood và Stardust Crusaders. Ngoài việc là nguyện thân của quyền lực vô song, còn được tác giả Hirohiko Araki thừa nhận là song tính luyến ái, bisexual trong một bài phỏng vấn với tạp chí Eureka năm 2007. Không chỉ say mê quyền uy và sự bất tử, Dio còn thể hiện mối quan hệ đầy phức tạp với cả phụ nữ lẫn đàn ông. Điều này càng làm nổi bật bản chất siêu nhiên và quyến rũ chết người của hắn. Tiếp theo là Scarlett Valentine, bà tổng thống trong Steel Ball Run, là người vợ nghiêm nghị nhưng đầy tâm cơ của Fanny Valentine. Trong nguyên tác, Araki tiết lộ rằng Scarlett vốn là bisexual, yêu thương chồng hết lòng nhưng cũng không ngần ngại chia sẻ sự dịu dàng, thấu hiểu với các đồng nghiệp nữ trong chính phủ. Cô xuất hiện lần đầu trước công chúng như một người phụ nữ quyền lực và khéo léo. Và sự bisexual của Scarlett được tác giả xác nhận trong một buổi tọa đàm fan năm 2020. Foo Fighters, sinh vật plankton kỳ lạ mọc thành cơ thể người trong Stone Ocean, là biểu tượng tuyệt vời cho dòng giới genderless, không đàn ông, không phụ nữ, chỉ thuần túy là một hành tinh sống biết yêu thương. Foo Fighters được Jolene Cujo và đồng đội cứu sống khỏi tảng đá sống, và kể từ đó họ gọi cô là cô ấy để tiện xưng hô do Foo Fighters thích biến hình thành phụ nữ. Dù bản chất của Foo Fighters hoàn toàn vượt xa định nghĩa giới tính thông thường. Sorbet và Gelato là hai thành viên suýt bị tụt huy chương vàng cho nhóm nghi phạm trong Vento Aureo. Sorbet với mái tóc dài và nụ cười lạnh lùng luôn ân cần bên cạnh Gelato, chàng trợ thủ trầm ổn. Mối quan hệ của họ tuy không được tuyên bố chính thức, nhưng được nhiều fan tin rằng là đồng tính nam và được Araki ngấm ngầm trao cho những khoảnh khắc tình tứ hiếm hoi trước màn hình. Sự kết hợp giữa Sorbet kiêu ngạo và Gelato dịu dàng khiến cặp đôi này trở thành phản diện cute không thể quên. Tiziano và Squalo, hai sát thủ máu lạnh trong cùng phần, lại mang nét lãng mạn thầm kín. Tiziano ưa chuộng trang phục công tử với cây dù làm vũ khí,
trong khi Squalo với nửa mặt sẹo và phong thái bất cần luôn bám sát đồng đội. Mặc dù không bao giờ thốt ra lời ngọt ngào giữa trận chiến, sự tôn trọng và che chở lẫn nhau của họ được khắc họa qua từng phân cảnh đấu súng, cho thấy Araki đã tinh tế xây dựng một tình bạn vượt lên trên ranh giới đồng tính. Và nhiều fan ngầm nhận ra đó chính là một chuyện tình gay ngầm. Ngay cả khi không phải là một cặp thì tôi nghĩ là ai cũng phải thừa nhận là cách họ đối xử với nhau gay vãi luôn đi chứ. Còn nếu bạn bảo họ là bạn tốt thì hãy thử nhìn xem bạn và bạn tốt của bạn có như vậy với nhau không nhé. Có thì tôi nghĩ bạn nên đi hỏi người anh em của bạn xem mối quan hệ giữa chúng ta là gì. Ngay đi. Một nhân vật rất mới trong series mới nhất, Jojo Lance, Dragona Joestar, là một cô gái chuyển giới transgender woman với câu chuyện vừa hài hước vừa cảm động. Dragona lớn lên như một cô bé yêu thích váy áo và thường xuyên chọc ghẹo anh trai Jodio. Sự chuyển giới của Dragona được xác nhận qua một dòng status của biên tập viên Pháp rất kêu, rất rõ ràng, và cô đã khiến cộng đồng fan nể phục bởi sự duyên dáng, tự tin và hài hước của mình. Những nhân vật này, mỗi người một vẻ, đã chứng minh rằng trong JoJo's Bizarre Adventure không có chỗ cho định kiến. Họ sống thật với bản thân, chiến đấu hết mình, và trên hết là minh chứng cho một vũ trụ mà kỳ lạ chính là tự do. Thánh hề Ranma Saotome, cái tên đã đi vào huyền thoại với một cú trượt chân kinh điển xuống suối Nguyên Rủa ở Trung Quốc và tỉnh dậy trong hình hài một cô gái tóc đỏ rực rỡ. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Nhân vật chính của Ranma 1/2, bộ manga đình đám của Rumiko Takahashi, là một võ sĩ tuổi teen có thể chuyển giới tạm thời chỉ bằng một gáo nước lạnh. Cứ hễ dính nước lạnh là Ranma biến thành nữ, còn nước nóng sẽ trả cậu về trạng thái nam giới ban đầu. Một cú tweet oái oăm, hài hước và khá là mang tính cách mạng nếu xét trên khía cạnh giới tính. Dù Ranma không hẳn là nhân vật gender fluid theo nghĩa hiện đại, vì cậu không chủ động chọn giới tính mà là do bị nguyền, nhưng xuyên suốt câu chuyện, Ranma lại sống rất linh hoạt với cả hai hình dạng. Cậu không ghét bỏ thân thể nữ, thậm chí nhiều lần tận dụng nó để đạt được lợi thế trong chiến đấu, đàm phán hoặc ăn miễn phí ở tiệm mì. Ranma thường xuyên mặc đồ nữ khi cần thiết, giao tiếp tự nhiên ở cả hai hình thái và không ngại dùng ngoại hình nữ để chôn người khác. Một dạng ứng xử khá phù hợp với tinh thần gender fluid. Tôi đảm bảo là cũng có khá người siêu lòng vì Ranma nữ, trong đó có tôi rồi ấy chứ. Nhìn 7749 bộ đồ được thiết kế riêng cho Ranma nữ, còn thằng Ranma nam thì tỷ năm một bộ đồ là biết thiên vị cỡ nào. Tác giả Rumiko Takahashi chưa bao giờ lên tiếng khẳng định Ranma là LGBTQ+, nhưng chính sự mập mờ này lại khiến nhân vật trở thành biểu tượng cho những người cảm thấy bản thân không nằm trọn trong hai hộp giới tính truyền thống. Trong một phỏng vấn năm 1991, Takahashi chia sẻ rằng Ranma 1/2 không chỉ là một bộ truyện hài mà còn là thí nghiệm xã hội về bản dạng và vai trò giới tính trong xã hội Nhật Bản đương đại. Nhiều người queer, đặc biệt là những người gender queer hay non-binary, đã tìm thấy sự đồng cảm sâu sắc với Ranma, sống giữa hai trạng thái bị xã hội kỳ vọng hành xử đúng giới, nhưng trong nội tâm lại tự do, linh hoạt, không muốn bị đóng khung. Ranma vì vậy đã trở thành một biểu tượng của LGBTQIA+, không chính thức nhưng rất được yêu mến, đặc biệt trong cộng đồng fan quốc tế. Cậu không cần gắn nhãn để được sống thật, cậu chỉ cần một gáo nước lạnh và tinh thần bất khuất của một gender fluid warrior chính hiệu. Ryuji Ayukawa, hay còn được gọi là Yuka, là một nhân vật đầy màu sắc trong Blue Period, bộ manga nổi bật của Yamaguchi Tsubasa về hành trình theo đuổi nghệ thuật và tìm kiếm bản sắc cá nhân. Ngay từ đầu, Yuka đã khiến độc giả chú ý bởi vẻ ngoài nữ tính, phong cách thời trang phá cách và cá tính không ngại va chạm. Nhưng đằng sau lớp son môi và những chiếc váy đậm chất Yuka là một hành trình phức tạp về bản dạng giới, điều mà tác phẩm khai thác với sự nhạy cảm và chân thành. Ryuji tự nhận mình là một người không hoàn toàn thuộc về một giới nào cả, một biểu hiện rõ rệt của bản dạng genderqueer. Trong phần lớn thời lượng của truyện, Yuka mặc đồ nữ, trang điểm, xưng là boku, một đại từ thường dùng cho nam, và thể hiện sự mâu thuẫn nội tâm về việc liệu mình có thực sự muốn sống như một cô gái hay không, hay chỉ đang chống lại sự áp đặt của xã hội và gia đình. Đặc biệt, mối quan hệ giữa Yuka và nhân vật chính Yatora, một cậu học sinh dần khám phá thế giới nghệ thuật, là nơi những câu hỏi về giới và sự chấp nhận được đặt ra một cách sâu sắc, nhưng cũng rất đời thường. Yuka không hẳn là một nhân vật đã hoàn thành quá trình xác định bản dạng, và đó cũng chính là điểm đáng quý. Nhân vật này đại diện cho những người đang trên hành trình hiểu mình, chưa sẵn sàng hoặc không cần gắn một nhãn rõ ràng. Trong một cảnh đối thoại ấn tượng, Yuka từng nói với Yatora: "Tớ muốn được người khác yêu như chính con người này, không cần định nghĩa." Câu nói ấy như tóm gọn nỗi khao khát của biết bao người queer trong một thế giới vẫn còn quá nhiều ranh giới. Tác giả Yamaguchi Tsubasa từng chia sẻ trong hậu trường rằng Yuka là nhân vật được xây dựng từ trải nghiệm cá nhân lẫn quan sát xã hội, như một cách để mở rộng cuộc trò chuyện về giới tính trong giới trẻ Nhật Bản hiện đại. Dù không dùng từ genderqueer trong truyện, nhưng rõ ràng qua hành vi, cảm xúc và cách thể hiện của Yuka
độc giả nhận ra đây là một nhân vật không nhị phân, không nằm gọn trong giới nam hay nữ, và cũng chẳng muốn như thế. Hana trong Tokyo Godfathers là một trong những nhân vật chuyển giới nữ MTF được xây dựng đẹp đẽ, cảm động và sâu sắc nhất trong thế giới anime. Không theo kiểu cường điệu hay hài hước hóa, mà chân thật, thấu cảm và đầy tình người. Là một trong 3 nhân vật chính trong bộ phim hoạt hình do Satoshi Kon đạo diễn, Hana không chỉ là một đại diện nổi bật của cộng đồng LGBTQIA+ trong anime, mà còn là một biểu tượng của tình yêu vô điều kiện, sự bao dung và cả nỗi cô đơn thầm lặng mà nhiều người chuyển giới phải mang theo suốt đời. Hana từng là một nghệ sĩ hát nhạc jazz, làm việc tại một quán bar đồng tính, nơi cô vừa là ca sĩ, vừa là linh hồn của cộng đồng nhỏ. Sau một biến cố lớn, bao gồm cả chuyện tình tan vỡ và sự từ chối từ gia đình, cô trở thành người vô gia cư trên đường phố Tokyo. Dù sống trong hoàn cảnh khắc nghiệt, Hana vẫn giữ được sự lạc quan, hài hước và đặc biệt là trái tim dịu dàng, đầy vị tha. Trong suốt hành trình của phim, khi 3 người vô gia cư, Hana, Gin và Miyuki tình cờ nhìn thấy một đứa bé bị bỏ rơi vào đêm Giáng sinh, Hana ngay lập tức xem đó là món quà từ Chúa và tự nhận là mẹ của bé. Điều đặc biệt ở Hana không chỉ là bản dạng giới, mà là cách Tokyo Godfathers tôn trọng điều đó. Không ai trong phim phủ nhận giới tính của cô. Cô được gọi là mẹ, xưng là phụ nữ, và bản thân câu chuyện không bao giờ biến việc cô là người chuyển giới thành trò cười hay thứ để giễu nhại. Đây là điều vô cùng hiếm thấy trong anime thời điểm đầu những năm 2000, một giai đoạn mà các nhân vật queer thường bị miêu tả lố bịch, phiến diện hoặc đơn giản là để gây hài. Hana là một người mẹ không theo nghĩa sinh học, nhưng lại chính là hiện thân đẹp nhất của tình mẫu tử, giàu lòng hy sinh, nhạy cảm và luôn đặt người khác lên trước bản thân. Cô chăm sóc đứa trẻ như thể đang chuộc lại lỗi lầm của đời mình, nhưng cũng đồng thời là cách để khẳng định lại giá trị và bản sắc, rằng một người phụ nữ chuyển giới vẫn có thể là một người mẹ đúng nghĩa, vẫn có thể yêu và được yêu. Trong bối cảnh xã hội Nhật Bản, nơi mà người chuyển giới thường bị kỳ thị và tàng hình, Hana là một nhân vật tiên phong, không chỉ trong điện ảnh mà cả trong cách kể chuyện nhân văn. Tokyo Godfathers chưa từng cần phải hét lên rằng Hana là một nhân vật LGBTQ+, bởi cô hiện diện rõ ràng trong từng cử chỉ, lời nói và hành động, như một con người trọn vẹn, không cần nhãn mác, không cần xin phép được tồn tại. Trong Cardcaptor Sakura, hay còn gọi là Sakura thủ lĩnh thẻ bài, hai nhân vật Toya Kinomoto và Yukito Tsukishiro đã khắc họa một trong những mối quan hệ đồng giới dịu dàng và kín đáo nhất trong anime thập niên 1990. Không hề cần đến những lời tỏ tình trực tiếp hay cảnh hôn công khai, tình cảm giữa Toya và Yukito vẫn lan tỏa đầy tinh tế, chân thành và vượt xa khỏi định nghĩa tình bạn thông thường, một điều hiếm thấy và rất đáng quý vào thời điểm bộ phim phát sóng. Toya, anh trai của Sakura, là một người điềm tĩnh, chu đáo và luôn âm thầm bảo vệ em gái. Yukito, người bạn thân rất thân của Toya, là một học sinh hiền lành, lễ phép và cũng chính là hình dạng con người của Yue, một trong hai người bảo hộ các lá bài Clow. Ngay từ những tập đầu tiên, người xem đã có thể cảm nhận rõ sự gắn bó khăng khít giữa hai nhân vật này. Từ ánh mắt chào nhau, những lần chăm sóc khi người kia mệt mỏi, đến việc Toya từ bỏ sức mạnh phép thuật của mình để cứu Yukito, một hành động mang đầy tính hy sinh và tình cảm sâu đậm. Clamp, nhóm tác giả nữ nổi tiếng đứng sau bộ truyện, đã xác nhận rằng mối quan hệ giữa Toya và Yukito là tình yêu, và đó là một phần không thể tách rời trong tuyến truyện. Điều đáng nói là Cardcaptor Sakura là một anime dành cho thiếu nhi và phát sóng trên đài truyền hình công cộng, nhưng vẫn dám cho phép một mối quan hệ đồng giới được thể hiện một cách đẹp đẽ, nhẹ nhàng và không hề bị kỳ thị hay bị xem là vấn đề. Đây là một bước đi dũng cảm và đầy nhân văn của Clamp, cũng là lý do vì sao họ luôn được cộng đồng LGBTQIA+ khắp nơi yêu mến. Yukito và Toya không hề là những nhân vật phụ bị queer-coded một cách mơ hồ hay mập mờ. Họ có cảm xúc thật, sự phát triển rõ ràng và được xây dựng như những con người với tình yêu chân thành, không bị làm nền cho nhân vật chính hay chết để tạo drama. Mối quan hệ của họ là một phần tự nhiên của câu chuyện, không bị phán xét hay soi xét. Và có lẽ đó chính là điều khiến nó trở nên đặc biệt và vượt thời gian. Trong thế giới phép thuật của Sakura, Toya và Yukito không cần phép màu nào cả, bởi bản thân tình yêu giữa họ đã là một điều kỳ diệu rồi. Và cuối cùng, tôi phải cho waifu của mình lên sân. Hikari Kuina trong Alice in Borderland là một nhân vật chuyển giới transgender woman MTF hiếm hoi trong dòng phim sinh tồn căng thẳng và đậm chất hành động. Trong thế giới đẫm máu của Alice in Borderland, nơi con người bị đẩy tới giới hạn sinh tồn, Kuina không chỉ tồn tại, cô khẳng định mình. Kuina xuất hiện lần đầu như một người phụ nữ quyến rũ, nhanh nhẹn và lạnh lùng, đặc biệt giỏi trong các trò chơi yêu cầu trí tuệ và phản xạ. Tuy nhiên, sự thật về giới tính của cô chỉ được tiết lộ dần dần qua hồi tưởng về quá khứ. Trong một phân đoạn đầy cảm xúc, khán giả được thấy Hikari thời còn sống trong thế giới thực, được sinh ra với cơ thể nam giới.
nhưng từ nhỏ đã nhận thức rõ về bản dạng giới nữ của mình. Trong ký ức ấy, Kuina đấu tranh với người cha nghiêm khắc, một bậc thầy dạy võ truyền thống, người không thể chấp nhận con mình là khác biệt. Mâu thuẫn gia đình, áp lực từ định kiến giới và cảm giác bị từ chối khiến Kuina phải rời bỏ nhà, lang thang và sống đúng với con người thật của mình giữa một xã hội không hề dễ chịu. Chi tiết này không chỉ góp phần lý giải vẻ mạnh mẽ, tự lập của Kuina mà còn cho thấy sự đa chiều của cô. Không chỉ là một chiến binh sinh tồn sắc sảo, Kuina còn là một người phụ nữ đã vượt qua những trận chiến nội tâm dữ dội nhất để có thể sống đúng với bản dạng của mình. Cô không bị rút gọn thành bản dạng giới của mình, cũng không bị bi kịch hóa quá mức. Thay vào đó, Hikari Kuina hiện lên như một nhân vật độc lập, thú vị và có sức sống mạnh mẽ. Vừa chiến đấu vì sự sống còn, vừa âm thầm chiến đấu để được làm chính mình. Và chính vì vậy, cô trở thành biểu tượng đại diện cho sự kiên cường và lòng tự tôn của cộng đồng LGBTQIA+ trong thế giới manga anime và live action Nhật Bản. Không phải bằng phép màu, mà bằng bản lĩnh giật người. Và đó là toàn bộ những nhân vật thuộc cộng đồng cầu vồng mà tôi đã bắt cóc được trong suốt hành trình làm quý bửu chúa. Nếu bạn thấy nhân vật nào cầu vồng mà tôi chỉ nhắc đến, đừng ngại để lại comment ngay bên dưới phần bình luận nhé. Còn nếu các bạn thuộc team ngại cầu vồng thì chúc bạn sớm mở lòng để thế giới thêm vui. Ít nhất thì hãy giữ cho phần comment của Anime Rewind vẫn là nơi đa dạng để các bạn không ngại chia sẻ ý kiến thay vì bày tỏ sự thù địch hay ghét bỏ nhau. Đừng quên like, share và subscribe để đón chờ các content hấp dẫn khác của kênh nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. See ya!